Nhìn mẻ lưới đầy cá lớn này, 1 con, 2 con, 3 con nào cũng lớn hơn những con trước. Điều đó khiến cô vô cùng phấn khích. Mẻ lưới này thật sự đầy bất ngờ. Cô vui mừng như một đứa trẻ. Mọi vất vả đều trở nên xứng đáng. Dòng sông ở dãy Zagros trong vắt. Cô khẽ thì thầm một lời cầu nguyện. Kusam giữ lại 2 con cá lớn. Còn 2 con cá nhỏ cô quyết định thả đi. Cô hiểu rằng thiên nhiên ban tặng mọi thứ không nên bị khai thác vô độ. Biết dừng đúng lúc là trí tuệ và giới hạn của cuộc sống nơi núi rừng. Tính đến lúc này, 2 con cá béo cộng thêm vài con cá nhỏ trước đó đã đủ để cả gia đình có một bữa ăn no đủ. Nhưng mục đích chuyến đi này không chỉ dừng lại ở đó. Cô vẫn muốn bắt thêm nhiều cá hơn. Sau khởi đầu thuận lợi này, trong lòng cô càng thêm vững tin. Khi hết mẻ lưới này đến mẻ lưới khác được thả xuống, rồi lại được thu lên từng chút một. Chuyến đánh cá của Kusam ngày càng trở nên thuận lợi. Những lần lưới trống trước đó và con cá bị tuột mất dường như chỉ là khúc dạo đầu nhỏ. Kể từ khoảnh khắc này, vận may như được dòng nước mang đến. Gần như mỗi lần thu lưới đều có 1-2 con cá tươi mắc trong lưới. Đôi khi còn bắt được cả một mẻ cá lớn. Có thể nói dòng nước chảy không ngừng này ẩn chứa vô vàn món quà của thiên nhiên. Nó uốn lượn qua đất nước Iran, giữa những nếp gấp của dãy núi Zagros, hội tụ nước tuyết từ đỉnh núi và những mạch suối trong rừng, đồng thời nuôi dưỡng vô số sinh vật. Những con cá nơi đây đa phần là loài đặc hữu của vùng núi cao. Thịt chắc, vị ngon đậm đà, là nguồn thực phẩm quý giá đối với người dân miền núi. Lần này cô lại bắt được thêm vài con cá. Có vẻ hôm nay cô sẽ mang về một mẻ cá bội thu. Trong túi vải đã có khá nhiều cá. Nhưng như vậy vẫn chưa đủ, cô muốn thêm nhiều hơn nữa. Tốt nhất là có thể làm đầy túi. Sau khi sắp xếp cá gọn gàng, cô tiếp tục thả lưới. Lần này lại là một con cá nhỏ. Cô lại thả nó trở về dòng nước. Cô tiếp tục thuần thục thả lưới, rồi từ từ thu lưới lại. Lần này lại có trọng lượng rõ rệt. Cô hào hứng kéo mạnh tay. Khi chiếc lưới dần được kéo lên khỏi mặt nước, những con cá bên trong cũng dần hiện ra. Vài con cá có kích thước vừa phải, khiến Kusam lại thêm phấn khích. Những con cá bắt được ở con sông này đa phần đều có kích cỡ khá, thịt chắc hẳn cũng rất ngon. Không giống vài nơi chỉ bắt được cá nhỏ gầy, chỉ đủ để nấu chút canh. Cô gỡ cá ra khỏi lưới. Con cá này nhìn khá nhỏ, không có nhiều thịt, nên cô quyết định thả lại xuống nước. Làm việc đến lúc này, nhìn lại thành quả của mình, túi vải đã căng đầy. Đó là kết quả của nửa ngày vất vả. Hôm nay vận may thật sự đứng về phía cô. Trong thời gian ngắn đã bắt được nhiều cá như vậy. Nhân lúc trời vẫn còn sớm, cô vẫn có thể kịp trở về nhà. Ở vùng nước cạn ven sông, từng đàn cá nhỏ bơi qua lại. Đuôi nhẹ nhàng đung đưa, chuyển động nhanh nhẹn, len lỏi giữa các khe đá. Những vùng nước nông như thế này chính là nơi sinh trưởng tự nhiên của cá con và tôm nhỏ, là nền tảng quan trọng giúp nguồn cá của cả con sông được duy trì. Lúc này Kusam bắt đầu làm cá, loại bỏ nội tạng rồi rửa sạch. Do khu ở tạm của họ thiếu nước nên không thể mang cá về xử lý, làm ngay tại đây sẽ tiện lợi hơn. Nếu bạn thấy video này hay và hữu ích, đừng ngần ngại để lại bình luận bên dưới để chúng mình biết cảm nhận của bạn nhé.
Nhớ nhấn nút yêu thích để ủng hộ và đừng quên theo dõi kênh để không bỏ lỡ những video mới nhất. Chỉ một lúc sau, Cu Sam đã xử lý xong toàn bộ cá. Tất cả cá đã được làm sạch hoàn toàn. Lúc này trời vẫn còn sớm, không cần phải ngủ lại trong rừng, cô có thể kịp trở về trước khi trời tối và đoàn tụ với gia đình, cùng thưởng thức một bữa cá nướng thơm ngon. Cô men theo con đường núi lúc đi đến để quay về. Lúc này, trên lưng cô là một túi cá đầy ắp, nặng trĩu. Đường về còn khó đi hơn. Địa hình dốc đứng, đầy đá vụn và vách đá trơ trọi, đặc biệt là những đoạn leo lên còn vất vả hơn lúc xuống núi. Nhưng cô không dám chậm trễ, phải nhanh chóng quay về. Ngay trên đường trở về, Cu Sam bỗng dừng lại, gương mặt trở nên cảnh giác. Cô lấy khẩu súng săn ra lên đạn, rồi bắn về phía sườn núi xa. Cô nhận ra xung quanh có dấu hiệu của gấu, hy vọng tiếng súng sẽ xua đuổi những thú dữ có thể đang ở gần. Sâu trong rừng núi vốn là nơi thú hoang thường xuyên xuất hiện, đặc biệt là vào lúc hoàng hôn. Nguy hiểm cũng lặng lẽ tiến đến. Cô buộc phải tăng nhanh bước chân,